Sáng thế ký chương 46. Đức Chúa Trời hiện ra cùng Gia-cốp. Israel ra đi đem theo các tài vật mình đến Bê-e-sê-ba, người bài của lễ dâng cho Đức Chúa Trời của I-sát cha mình. Trong một sự hiện thấy ban đêm kia, Đức Chúa Trời có phán cùng Israel rằng: Hỡi Gia-cốp, Gia-cốp. Israel đáp rằng: Có tôi đây. Đức Chúa Trời phán: Ta là Đức Chúa Trời của cha ngươi. Hãy xuống Ê-díp-tô, đừng sợ chi. Vì tại đó ta sẽ làm cho ngươi thành một nước lớn. Chánh ta sẽ xuống đến đó với ngươi, và chánh ta cũng sẽ dẫn ngươi về chẳng sai. Giô-sép sẽ vuốt mắt ngươi nhắm lại. Gia-cốp xuống xứ Ê-díp-tô. Từ Bê-e-sê-ba, Gia-cốp khởi đi. Các con trai Israel để Gia-cốp, cha mình, cùng các vợ và con mình lên xe cộ của Pharaôn đã sai đến rước những người đó. Chúng cũng đem theo các súc vật và của cải mình đã gây dựng tại xứ Ca-na-an mà đi đến xứ Ê-díp-tô. Vậy Gia-cốp cùng cả nhà người, nào các con trai, nào các cháu trai, nào các con gái, nào các cháu gái, thải đều xuống xứ Ê-díp-tô. Kể số người nhà Gia-cốp. Đây là tên các con trai của Israel, tức là Gia-cốp, đến xứ Ê-díp-tô. Con trưởng nam của Gia-cốp là Ru-bơn. Các con trai của Ru-bơn là Hê-nóc, Pha-lu, Hét-rôn và Cạc-mi. Các con trai của Si-mê-ôn là Dê-mu-ơn, Gia-min, Ô-hát, Gia-kin, Sô-ha và Sao-lơ, tức là con của người vợ xứ Ca-na-an. Các con trai của Lê-vi là Gẹt-sôn, Kê-hát và Mê-ra-ri. Các con trai của Giu-đa là Ê-rơ, Ô-nan, Sê-la, Phê-rết và Sê-rách. Nhưng Ê-rơ và Ô-nan đã thác tại xứ Ca-na-an. Con của Phê-rết là Hét-rôn và Ha-mun. Các con trai của I-sa-ca là Thô-la, Phu-va, Dốt và Sim-rôn. Các con trai của Sa-bu-lôn là Sê-rết, Ê-lôn và Gia-lê-ơn. Và các con trai và một con gái tên là Đi-na mà Lê-a sanh cho Gia-cốp khi ở tại Pha-đan-a-ram, cùng các cháu đó hết thảy là 33 người. Các con trai của Gát là Si-phi-ôn, Ha-gi, Su-ni, Ét-bôn, Ê-ri, A-rô-đi và A-rê-li. Các con trai của A-se là Gim-na, Dít-va, Dít-vi và Bê-ri-a, cùng Sê-rách, em gái các người đó. Con của Bê-ri-a là Hê-be và Man-ki-ơn. Và các con trai của nàng Sinh-ba sanh cho Gia-cốp cùng các cháu đó hết thảy là 16 người. Nàng là con đồi của La-ban đã cho theo hầu Lê-a, con gái mình. Các con trai của Ra-chên, vợ Gia-cốp là Giô-sép và Ben-gia-min. Giô-sép đã có con tại xứ Ê-díp-tô là Ma-na-se và Ép-ra-im, mà Ách-nát, con gái của Phô-ti-phê-ra, thầy cả thành ôn, đã sanh cho người. Các con trai của Ben-gia-min là Bê-la, Bê-kê, Ách-bên, Zê-ra, Na-a-man, Ê-hi, Rô-sơ, Mớp-bim, Hốp-bim và A-rết. Và các con trai của Ra-chên sanh cho Gia-cốp cùng các cháu đó hết thảy là 14 người. Con trai của Đan là Hu-sim. Các con trai của Nép-ta-li là Giác-sê-ơn, Gu-ni, Dít-se và Si-lem. Và các con trai của nàng Bi-la sanh cho Gia-cốp cùng các cháu đó hết thảy là 7 người. Nàng là con đồi của La-ban đã cho theo hầu Ra-chên, con gái mình. Các người đi đến xứ Ê-díp-tô với Gia-cốp, tức là các người do nơi Gia-cốp sanh, nếu không kể các nàng dâu, thì hết thảy là 66 người. Con của Giô-sép đã sanh tại Ê-díp-tô được 2. Vậy, các người thuộc về nhà Gia-cốp đi đến Ê-díp-tô cộng hết thảy là 70 người. Giô-sép tiếp rước cha mình. Gia-cốp sai Giu-đa đi đến trước, đặng xin Giô-sép đưa mình vào bờ cõi Gô-sen. Vậy, họ đều vào xứ Gô-sen. Giô-sép thắng xe đi lên Gô-sen đón Israel, cha mình. Người ra mắt cha, ôm tròn lấy người và khóc một hồi lâu.
Israel nói cùng Joseph rằng, chớ chi cho cha chết bây giờ đi, vì cha đã thấy được mặt con và biết con vẫn còn sống. Đoạn, Joseph nói cùng anh em và người nhà cha mình rằng, tôi sẽ lên trước tâu cho Pharaoh hay rằng, anh em và cả nhà cha tôi ở xứ Canaan đã đến cùng tôi. Họ vốn làm nghề chăn chiên, nuôi bầy súc vật, có dẫn theo hết bầy chiên, bò và các tài vật của mình. Và khi Pharaoh truyền gọi anh em mà hỏi rằng, các ngươi làm nghề chi? Thì hãy tâu rằng, kẻ tôi tớ Chúa cùng tổ phụ chúng tôi vẫn làm nghề nuôi súc vật từ thuở còn nhỏ cho đến giờ. Ấy, hầu cho anh em đặng ở tại xứ Gô-sen, vì dân Ê-díp-tô có tánh gớm ghê hết thảy kẻ chăn chiên lắm. Sáng thế ký chương 47. Gia-cốp và các con trai người đi ý kiến Pharaoh lập gia cư trong xứ Gô-sen. Joseph đến tâu mọi điều đó cho Pharaoh hay và nói rằng, cha và anh em tôi đã ở xứ Canaan đến, có đem theo chiên, bò cùng các tài vật của mình, hiện bây giờ đương ở trong xứ Gô-sen. Người bèn đưa 5 người trong bọn anh em mình vào ý kiến Pharaoh. Pharaoh hỏi, các ngươi làm nghề chi? Tâu rằng, kẻ tôi tớ bệ hạ là kẻ chăn chiên, như tổ phụ chúng tôi khi trước. Rồi lại tâu rằng, ấy, đặng kiều ngụ trong xứ mà kẻ tôi tớ bệ hạ đã đến, vì xứ Canaan đói kém lớn lắm, không còn đồng cỏ chi hết cho bầy súc vật ăn. Vậy, xin phép cho kẻ tôi tớ bệ hạ ngụ tại xứ Gô-sen. Pharaoh phán cùng Joseph như vậy, cha và anh em ngươi đã đến cùng ngươi. Vậy, xứ Ai-díp-tô sẵn dành cho ngươi, hãy cho cha và anh em ở chốn nào tốt hơn hết trong xứ. Hãy cho ở tại xứ Gô-sen vậy. Và nếu trong các người đó, ngươi biết ai giỏi, hãy đặt họ chăn các bầy súc vật của ta. Đoạn, Joseph dẫn Gia-cốp, cha mình, đến ý kiến Pharaoh. Gia-cốp chúc phước cho Pharaoh. Pharaoh hỏi Gia-cốp rằng, người hưởng thọ bao nhiêu tuổi? Gia-cốp tâu rằng, những năm tôi sống ở đời phiêu lưu hết thảy là 130 năm. Các năm của đời tôi lấy làm ngắn ngủi và lại nhọc nhằn, chẳng bằng những năm bình sanh của tổ phụ tôi khi người ở phiêu lưu đó. Gia-cốp chúc phước cho Pharaoh một lần nữa, rồi lui ra khỏi mặt người. Vậy, Joseph vâng mạng Pharaoh, định chỗ ở cho cha và anh em mình, cho họ một sở đất tốt nhất trong xứ Ai-díp-tô làm sản nghiệp tại miền Ram-se. Joseph tùy theo số người cấp lương thực cho cha, anh em và cả nhà cha mình. Việc cai trị của Joseph. Và sự đói kém lớn lắm, nên trong khắp xứ chẳng còn lương thực nữa. Xứ Ai-díp-tô và xứ Canaan đều bị hao mòn vì ách đói kém đó. Joseph thâu hết bạc tiền trong xứ Ai-díp-tô và xứ Canaan, tức giá tiền của muôn dân mua lúa, rồi chứa bạc đó vào kho Pharaoh. Khi bạc tiền trong xứ Ai-díp-tô và xứ Canaan đã hết, thì cả dân Ai-díp-tô đều đến cùng Joseph mà kêu rằng, xin cho chúng tôi lương thực, lẽ nào vì cớ hết tiền mà chúng tôi phải chết trước mặt Chúa sao? Joseph đáp rằng, nếu hết bạc tiền rồi, hãy giao súc vật các ngươi cho ta sẽ phát lương thực đổi lại. Đoạn, dân chúng bèn dẫn súc vật lại cho Joseph. Joseph phát lương thực đổi lấy ngựa, bầy chiên, bầy bò và lừa. Năm đó, người thâu các bầy súc vật của họ mà đổi thế lương thực cho. Mãn năm rồi, năm sau, dân chúng lại đến kêu cùng người rằng, chúng tôi không giấu chi Chúa, tiền bạc sạch trơn, bầy súc vật đã giao cho Chúa, bây giờ chỉ còn sẵn dành cho Chúa bản thân và đất ruộng. Lẽ nào chúng tôi và đất ruộng phải hao mòn trước mặt Chúa sao? Hãy mua đổi lấy lương thực chúng tôi và đất ruộng luôn đi. Vậy, chúng tôi cùng đất ruộng sẽ làm tôi mồi cho Pharaoh. Hãy cho giống chi đặng gieo, hầu cho chúng tôi sống khỏi chết, và đất không phải bỏ hoang. Joseph bèn mua hết thảy ruộng đất trong xứ Ai-díp-tô cho Pharaoh. Vì sự đói kém thúc giục, nên mọi người Ai-díp-tô đều đem bán ruộng mình. Vậy, ruộng đất đều thuộc về Pharaoh. Còn dân chúng, từ đầu này đến đầu kia, người đều dời về ở trong các thành. Song,
Ruộng đất của những thầy cả thì Joseph không mua đến, vì những thầy cả có lãnh một phần lương của Pharaoh đã định. Vậy họ ăn phần lương thực của Pharaoh đã cấp cho. Thế cho nên những thầy cả chẳng đem bán đất của mình. Joseph nói cùng dân chúng rằng, này, ta đã mua các ngươi vào ruộng đất cho Pharaoh. Đây, hột giống cho các ngươi đặng gieo mạ trong ruộng đó. Đến mùa gặt, phải nộp cho Pharaoh 1/5, còn 4/4 kia để cho các ngươi làm giống gieo mạ, dùng lương thực cho mình, cho người nhà, cùng cho các con nhỏ mình. Dân chúng nói rằng, Chúa đã cứu mạng chúng tôi, cầu xin cho chúng tôi được nhờ ơn trước mặt Chúa, thì sẽ làm tôi mồi cho Pharaoh. Về việc đó, Joseph bèn định một luật cho đến ngày nay hãy còn, buộc đất Egypto phải nộp thuế cho Pharaoh 1/5 hoa lợi mình, chỉ đất ruộng của những thầy cả chẳng thuộc về Pharaoh. Jacob bắt Joseph thề sẽ chôn mình tại nơi mộ địa tổ phụ. Vậy, Israel trú ngụ tại miền Goshen thuộc về xứ Egypto, gây được cơ nghiệp tại đó, sanh sản và thêm lên bội phần. Jacob kiều ngụ trong xứ Egypto được 17 năm, hưởng thọ được 147 tuổi. Khi ngài gần chết, Israel gọi Joseph, con trai mình, mà nói rằng, nếu cha được nhờ ơn trước mặt con, xin hãy để tay lên đùi cha, cậy hết lòng nhân từ và thành thật ở cùng cha. Xin con đừng chôn cha tại đất Egypto. Khi cha ăn giấc cùng tổ phụ rồi, hãy đem cha ra khỏi Egypto, chôn chung cùng mồ mả của người. Joseph thưa rằng, con sẽ làm y theo lời cha dặn. Jacob nói, con hãy thề đi. Joseph bèn thề. Đoạn Israel quỳ lại nơi đầu. Sáng thế ký chương 48. Jacob gần chết, chúc phước cho Ephraim và Manasseh, hai con trai của Joseph. Và khi các việc đó qua rồi, có người nói cùng Joseph rằng, này, cha người đau. Joseph bèn đem Manasseh và Ephraim, hai đứa con trai mình, cùng đi đến. Họ cho Jacob hay và nói rằng, này, Joseph, con trai ông, đến thăm ông đó. Israel cố gượng ngồi dậy trên giường. Jacob nói cùng Joseph rằng, Đức Chúa Trời toàn năng đã hiện ra và ban phước cho cha tại Lu-sơ trong xứ Canaan mà phán rằng, này, ta sẽ làm cho ngươi sanh sản và thêm nhiều, làm thành một hội dân. Ta sẽ cho dòng dõi ngươi xứ này làm cơ nghiệp đời đời. Bây giờ, hai đứa con trai đã sanh cho con tại xứ Egypto trước khi cha đến là Ephraim và Manasseh, cũng sẽ thuộc về cha như Ruben và Simeon vậy. Còn mấy đứa mà con sanh kế đó thì sẽ thuộc về con. Về phần hưởng cơ nghiệp, chúng nó sẽ đồng một thể cùng anh em mình. Khi cha ở Pha đang trở về xứ Canaan, thì ra trên chết dọc đường có mặt cha, gần Euphrates, cha chôn người ở bên con đường đi về Euphrates, tức là Bethlehem. Israel thấy các con trai Joseph, bèn hỏi rằng, những đứa này là ai? Joseph thưa rằng, ấy là những con trai của con mà Đức Chúa Trời đã cho tại xứ này. Israel lại nói, xin hãy đem đến đây, đặng cha chúc phước cho chúng nó. Vả, mắt của Israel già nên làng, chẳng thấy chi nữa, bèn biểu chúng nó lại gần, ôm choàng và hôn. Israel nói cùng Joseph rằng, trước cha tưởng chẳng còn thấy được mặt con, nhưng bây giờ Đức Chúa Trời lại làm cho cha thấy được đến dòng dõi con nữa. Joseph dẫn hai đứa con trai ra khỏi hai đầu gối cha mình, rồi sắp mình xuống đất. Đoạn, người dẫn hai đứa trẻ lại gần cha, tay hữu thì dẫn Ephraim sang qua phía tả của cha, còn tay tả thì dắt Manasseh sang qua phía hữu. Israel đưa tay mặt ra, để trên đầu Ephraim là đứa nhỏ, còn tay trái lại để trên đầu Manasseh. Người có ý riêng để tay như vậy, vì Manasseh là đứa lớn. Rồi người chúc phước cho Joseph rằng, cầu xin Đức Chúa Trời mà tổ phụ tôi là Abraham và Isaac đã thờ phượng, là Đức Chúa Trời đã chăn nuôi tôi từ khi mới lọt lòng cho đến ngày nay. Thiên sứ đã cứu tôi ra ngoài vòng hoạn nạn. Hãy ban phước cho hai đứa trẻ này, nói danh tôi và tổ phụ tôi là Abraham
và Isaac, và cho chúng nó thêm lên nhiều vô số trên mặt đất. Nhưng Joseph thấy cha mình để tay hữu trên đầu Ephraim thì có ý bất bình, liền nắm lấy tay cha đã để lên đầu Ephraim mà tráo đổi qua đầu Manasseh, rồi thưa rằng: chẳng phải vậy, cha, đứa này đầu lòng, để tay hữu cha trên đầu nó mới phải chứ. Nhưng cha người không chịu và cãi rằng: cha biết, cha biết, nó sẽ trở nên một dân, nó cũng sẽ lớn vậy. Con, xong thế nào em nó cũng sẽ lớn hơn, và dòng dõi nó sẽ thành ra vô số nước. Trong ngày đó, người chúc phước cho hai đứa con trai này mà nói rằng: ấy, vì ngươi mà dân Israel sẽ chúc phước nhau rằng: cầu xin Đức Chúa Trời làm cho ngươi được giống như Ephraim và Manasseh. Vậy Jacob đặt Ephraim trước Manasseh. Israel lại nói cùng Joseph rằng: này, cha sẽ thác, nhưng Đức Chúa Trời sẽ phù hộ và đem các con trở về xứ tổ phụ. Còn cha sẽ cho con một phần đất trỗi hơn các anh em, là phần đất của cha đã dùng cung hiến đoạt lấy của dân Amorit đó. Sáng thế ký chương 49. Lời chúc tiên tri của Jacob cho các con trai mình. Jacob gọi các con trai mình lại và nói rằng: hãy hỏi lại đây, cha sẽ nói những điều phải xảy đến cho các con ngày sau. Hỡi các con trai Jacob, hãy hỏi lại mà nghe lời Israel, cha của các con. Hỡi Ruben, con là trưởng nam của cha, sức lực cha và đầu tiên sự mạnh mẽ cha, vốn có sự tôn trọng và quyền năng tột đỉnh. Con sôi trào như nước nên sẽ chẳng phần hơn ai, vì con đã lên giường cha. Con lên giường cha bèn làm ô làm dơ đó. Simeon và Levi là anh em ruột, thanh gươm chúng nó thật khí giới hung tàn. Cầu cho tâm hồn cha chớ có đồng mưu, vinh hiển cha chớ hiệp cùng hội họ, vì họ đã giết người trong cơn giận dữ, cắt nhượng bò đực vì ý riêng mình. Đáng rủa xả thai cơn giận dữ họ, vì thật là hung mạnh. Đáng rủa xả thai khí giận họ, vì dữ dằn thai. Ta sẽ phân chia họ ra trong nhà Jacob, tản lạc họ trong dân Israel. Hỡi Judah, các anh em sẽ khen ngợi con, tay con sẽ chặn cổ quân nghịch, các con trai cha sẽ quỳ lại trước mặt con. Judah là một sư tử tơ, hỡi con bắt được mồi rồi tha về. Nó sụm gối, nằm khác nào sư tử đực, như sư tử cái, há ai dám khiến ngồi lên. Cây phủ việc chẳng hề dời khỏi Judah, kẻ lập pháp không dứt khỏi giữa chân nó, cho đến chừng đấng Silo hiện tới và các dân vâng phục đấng đó. Người buộc lừa tơ mình vào gốc nho, lừa con mình vào nhành nho tốt nhất. Người giặt áo sống mình vào rượu nho, cũng lấy huyết nho lau áo tơi mình. Mắt người đỏ vì cớ rượu, răng người trắng vì cớ sữa. Sabulon sẽ ở nơi gành biển, tức là nơi có tàu đậu, bờ cõi người chạy về hướng Sidon. Isaka là một con lừa mạnh mẽ, nằm nghỉ giữa chuồng, thấy rằng sự yên ổn là tốt lành và đất đai đẹp lắm thai. Người đã rùng vai vác gánh nặng, phải vâng phục những điều su dịch. Đàn sẽ xử đoán dân chúng mình như một trong các chi phái Israel. Đan sẽ là một con rắn trên đường, một rắn lục trong chốn nẻo cùng, cắn vó ngựa, làm cho kẻ cởi phải té nhào. Hỡi Jehovah, tôi trông ơn chững cứu của Ngài. Con gác sẽ bị một đạo binh xông đánh, nhưng người xông đánh lại và đuổi theo. Do nơi A-se có thực vật ngon, người sẽ cung cấp mỹ vị cho các vua. Nephtali là nai cái thả chuồng, nói bài nhiều lời văn hoa. Joseph là chồi của cây tươi tốt, mọc gần bên suối nước, nhành nhánh phủ bao trên ngọn tường. Kẻ cầm cung đã ghẹo chọc người, bắn tên vào và hãm đánh. Nhờ tay đấng toàn năng của Jacob nên cung người vẫn bền chắc. Nhờ đấng chăn chiên là đá của Israel nên hai tay người thêm mạnh. Đức Chúa Trời của cha sẽ giúp đỡ con.
Đấng toàn năng sẽ ban phước cho con, tức là phước lành ở chốn trời cao xuống, cùng phước lành ở nơi vực rộng thẳm lên, phước lành của vú và của lòng mẹ. Phước lành cha chúc cho con vượt lần lên, cao hơn các phước lành của tổ phụ cha, cho đến các chót núi đời đời. Các phước này sẽ ở nơi đầu Joseph, nơi trán của Chúa các anh em mình. Benjamin là một con chó sói hay cấu xé, ban mai đi đánh chết mồi, chiều phân chia mồi đã được. Các người đó là đầu trưởng của 12 chi phái Israel, và đó là lời của cha họ nói đương khi chúc phước cho, chúc một lời phước riêng cho mọi người vậy. Lời trói của Jacob và lúc chết. Đoạn, người ra lệnh cho các con trai mà rằng, cha sẽ về nơi tổ tông, các con hãy chôn cha chung cùng tổ phụ, nơi hang đá tại đồng ruộng Epron, người Hê-tích, tức là hang đá ở trong đồng Mạc-bê-la, ngang Mamre, thuộc về xứ Canaan, mà Abraham đã mua làm mộ địa luôn với đồng ruộng của Epron. Ấy, nơi đó, người ta đã chôn Abraham và Sarah, vợ người, Isaac và Rebecca, vợ người. Và tại nơi đó, cha cũng đã chôn Lê-a nữa. Cái đồng ruộng cùng hang đá ở tại đó đã mua của dân họ hết vậy. Khi trói mấy lời này cho các con mình xong, thì Jacob để chân vào giường lại, rồi tắt hơi, được về cùng tổ tông. Sáng thế ký chương 50. Joseph và dân Ai-cập khóc Jacob. Joseph bèn cúi đầu xuống mặt cha mình, hôn người và khóc. Đoạn, Joseph biểu mấy thầy thuốc hầu việc mình, dùng thuốc thơm xông cho xác cha. Thầy thuốc bèn xông cho Israel. 40 ngày xông thuốc hầu qua, vì ấy là hạn ngày dùng xông thuốc. Dân Ai-cập khóc người trong 70 ngày. Khi mãn tan rồi, Joseph bèn nói cùng quần thần Pharaon rằng, nếu tôi được ơn trước mặt các ngươi, xin hãy thuật lại lời này cho Pharaon nghe. Cha tôi có biểu tôi thề mà rằng, này, cha sẽ chết, con hãy chôn cha nơi mộ địa ta đã mua sẵn trong xứ Canaan. Vậy, bây giờ tôi phải lên đó chôn cha tôi, rồi sẽ trở xuống. Pharaon bèn phán rằng, hãy trở lên chôn cha ngươi, y như lời ngươi đã bắt thề đó. Đám xác Jacob tại Canaan. Joseph dời xác cha mình trở lên chôn. Quần thần Pharaon, các bậc trưởng lão trong đền, các bậc trưởng lão trong xứ Ai-cập, hết thảy nội nhà Joseph, các anh em và nội nhà cha mình đều đi lên theo đưa với người. Trong Goshen chỉ còn lại những đứa trẻ và chiên cùng bò của họ mà thôi. Lại cũng có đem ngựa và xe theo lên nữa. Thật là một đám xác rất đông thai. Khi đến sân đạp lúa của A-tác, bên kia sông Giô-đanh, thì họ làm lễ khóc than, rất nên trọng thể tại đó. Đoạn, Joseph để tang cha trong 7 ngày. Dân Canaan, tức là dân xứ ấy, thấy khóc than nơi sân đạp lúa A-tác, thì nói rằng, ấy là một đám khóc than trọng thể của dân Ai-cập đó. Bởi cớ ấy, người ta gọi cái sân này tên là A-ben-mít-ra-im, ở bên kia sông Giô-đanh. Vậy, các con trai Gia-cốp làm theo lời cha trối lại, dời xác người về xứ Canaan, chôn trong hang đá của đồng Mạc-bê-la, ngang Mamre, mà Abraham đã mua luôn với đồng ruộng Epron, người Hê-tít, để dùng làm mộ địa. Chôn cha xong rồi, Joseph cùng các anh em và các người đi lên theo đưa xác cha đều trở xuống xứ Ai-cập. Joseph tỏ cho anh em mình tin dạ. Các anh Joseph thấy cha mình chết rồi thì nói với nhau rằng, có lẽ Joseph sẽ ganh ghét chúng ta và trả thù việc ác chúng ta đã làm cho người chăng. Các anh bèn sai người đến nói cùng Joseph rằng, trước khi qua đời, cha em có trói rằng, hãy nói lại cho Joseph như vậy. Ôi, xin hãy tha điều ác, tội phạm của các anh con đi,
vì chúng nó đã lỗi cùng con đó. Nhưng bây giờ, cha xin con hãy tha tội kẻ tôi tớ của Đức Chúa Trời Cha. Nghe qua mấy lời này, Joseph bèn khóc. Chánh các anh người đến sắp mình xuống dưới chân mà nói rằng, các anh đây thật là kẻ tôi tớ của em đó. Joseph đáp rằng, các anh đừng sợ chi, vì tôi há thay mặt Đức Chúa Trời sao? Các anh toan hại tôi, nhưng Đức Chúa Trời lại toan làm điều ích cho tôi, hầu cho cứu sự sống cho nhiều người, y như đã xảy đến ngày nay, và giữ gìn sự sống của dân sự đông đảo. Vậy đừng sợ, tôi sẽ cấp dưỡng các anh và con cái các anh. Đoạn Joseph an ủi các anh và lấy lời êm dịu mà nói cùng họ. Joseph già và chết. Joseph cùng nhà cha mình kiều ngụ tại xứ Ê-díp-tô, người hưởng thọ được 110 tuổi. Người thấy được các con cháu Ephraim đến đời thứ 3, và cũng có được nâng niu trên gối mình các con của Ma-ki, tức con trai của Ma-na-se nữa. Kế, Joseph nói cùng các anh em rằng, em sẽ chết, nhưng Đức Chúa Trời sẽ đến viếng các anh em thật, đem các anh em về xứ mà Ngài đã thề hứa cùng Abraham, Isaac và Jacob. Joseph biểu các con trai của Israel thề mà rằng, quả thật, Đức Chúa Trời sẽ đến viếng các anh em. Xin anh em hãy dời hài cốt tôi khỏi xứ này. Đoạn, Joseph qua đời, hưởng thọ được 110 tuổi. Người ta xông thuốc thơm cho xác Joseph và liệm trong một cái quan tài tại xứ Ê-díp.